Này bạn ơi, khi bạn còn trẻ, bạn nghĩ rằng nếu mình nói thật nhiều, chia sẻ thật nhiều, bày tỏ hết mọi cảm xúc thì người ta sẽ hiểu bạn. Bạn tin rằng càng nói, càng được cảm thông, rằng mình phải lên tiếng, phải giải thích, phải chứng minh mình đúng. Nhưng rồi, năm tháng trôi, bạn trưởng thành. Bạn đi qua vài lần tổn thương, vài lần không được thấu hiểu, vài lần rút cạn trái tim để giải bày, và rồi chỉ nhận lại sự lạnh nhạt, hoặc tệ hơn sự phán xét. Chính khi đó, bạn mới hiểu, sự im lặng lại chính là thứ ngôn ngữ mạnh mẽ nhất. Không phải vì bạn không có gì để nói, mà là vì bạn biết, nói nữa cũng không thay đổi được điều gì. Bạn nhận ra không phải ai cũng xứng đáng để nghe bạn trải lòng, và không phải ai cũng đủ yên lặng trong tâm để lắng nghe bằng sự thấu cảm. Video này là dành cho bạn, người đang đi qua những va chạm của cuộc đời, áp lực từ công việc, sự mỏi mệt trong các mối quan hệ, gánh nặng của những kỳ vọng từ gia đình. Người đã từng cố gắng giải thích, cố gắng làm hài lòng, cố gắng không bị hiểu lầm, nhưng rồi mệt. Và bạn bắt đầu học cách tĩnh lặng, không còn phản ứng ngay với những lời công kích, không còn vội vã nói ra khi trong lòng còn rối, không còn cố thắng trong mọi cuộc tranh luận. Bạn chọn im lặng, không phải vì bạn yếu đuối, mà vì bạn đủ mạnh để hiểu rằng sự thật không cần ồn ào để tồn tại. Bạn chọn im lặng, không phải vì bạn bất lực, mà vì bạn biết bình yên không nằm ở việc hơn thua, mà nằm ở sự buông bỏ. Người ta nói, càng biết nhiều càng nói ít, và đó là bài học thấm thía mà ai cũng sẽ phải đi qua, nhất là khi bước qua tuổi 30. Tuổi 30 không còn là tuổi của tranh cãi, không còn là tuổi của sống để chứng minh, mà là tuổi của chọn lọc điều gì nên giữ, điều gì nên buông. Tuổi của yên lặng không phải để lùi bước, mà là để lùi lại một chút cho lòng kịp yên, cho tim kịp ấm, cho trí kịp sáng suốt. Bạn không cần phải nói mọi thứ ra, bạn chỉ cần hiểu và mỉm cười. Vì cuối cùng, những người thật sự thương bạn sẽ không cần bạn nói nhiều, và những người cần bạn giải thích quá nhiều có khi chẳng bao giờ thật sự muốn hiểu. Vậy nên, nếu cuộc sống hôm nay khiến bạn mệt, hãy dừng lại một chút, hãy thở thật sâu, hãy chọn một khoảng lặng để ở đó. Bạn không cần phải là ai cả, chỉ cần là chính bạn, với một tâm hồn biết im lặng đúng lúc. Vì đôi khi im lặng không phải là trốn tránh, mà là một cách để giữ gìn điều quý giá nhất trong bạn, sự an nhiên. Bạn đang đi qua giai đoạn trưởng thành đầy thử thách nhưng cũng thật đẹp, và tôi tin bạn sẽ vượt qua một cách nhẹ nhàng bằng chính sự trầm lặng đáng quý của mình. Một là tranh cãi với người kém hiểu biết là đang hạ thấp mình. Chúng ta ai rồi cũng từng ít nhất một lần rơi vào một cuộc tranh cãi không đáng, một cuộc tranh cãi với ai đó mà sau khi nói hết lời, bạn lại thấy mình mệt hơn là nhẹ nhõm. Vì không phải bạn không đủ lý lẽ, không phải bạn không có sự thật trong tay, mà là vì người đối diện bạn không muốn hiểu, họ chỉ muốn thắng. Người càng kém hiểu biết càng có nhu cầu phải chứng minh mình đúng. Họ nói thật nhiều, lớn tiếng, gắt gỏng. Họ xem việc nói cho người khác câm miệng là một chiến thắng. Nhưng người có trí tuệ thì lại khác. Họ lắng nghe, họ mỉm cười, và họ chọn không cần thắng để giữ cho lòng mình an. Bởi vì người thật sự thông tuệ sẽ hiểu rằng sự thật không cần được hét lên, sự thật không cần phải phô trương, sự thật chỉ cần được sống đúng. Thế nên, khi bạn dừng lại, mỉm cười và không đáp trả một lời công kích nào, không phải là bạn yếu đuối, không phải bạn bị lép vế trong cuộc tranh luận, mà là vì bạn đủ bản lĩnh để không bị lôi kéo vào một cuộc chiến vô nghĩa. Có một câu chuyện cổ phương Đông kể rằng, một thiền sư già dạy học trò của mình về sự im lặng. Một hôm, có một kẻ lạ mặt đến chùa tìm cách gây gổ với ông. Người đó xúc phạm, chê bai, thậm chí nhục mạ cả đạo hạnh của vị sư. Nhưng thiền sư chỉ mỉm cười, không đáp một lời. Sau khi người kia bỏ đi, các học trò hỏi,
Thầy, sao thầy không đáp trả? Người đó xúc phạm thầy quá mức rồi. Thiền sư chỉ nhẹ nhàng đáp: nếu có ai mang quà đến tặng ta mà ta không nhận thì món quà ấy thuộc về ai? Một bài học thấm thía. Lời lẽ của người khác chỉ có giá trị khi bạn cho phép nó chạm vào tâm mình. Còn nếu bạn đủ yên thì người kia có hét đến khản giọng cũng chỉ là gió thổi ngang tai. Bạn thấy đấy, càng lớn lên, người ta càng ít tranh cãi. Không phải vì họ không có chính kiến, mà là vì họ đã đi qua đủ mỏi mệt để hiểu cái tôi càng lớn, lòng càng nhỏ. Còn người bản lĩnh thật sự luôn có một trái tim rộng lớn và một cái tôi khiêm nhường. Tranh cãi với người không muốn hiểu là đang tự phí thời gian quý báu. Tranh cãi với người cố chấp là đang tự lấy năng lượng tốt đẹp của mình để đổi lấy sự mỏi mệt. Và tranh cãi với người kém hiểu biết là đang hạ thấp mình xuống một cuộc chơi không xứng đáng. Có những lúc chọn im lặng không phải vì thua, mà là vì bạn đang chọn sự yên bình. Có những khi không đáp trả là bạn đang giữ lại nhân phẩm và trí tuệ của chính mình. Bởi lẽ sự cao quý không nằm ở việc nói hơn người khác, mà nằm ở chỗ biết khi nào nên im lặng. Người hiểu biết sẽ không vung gươm giữa chợ. Người có tuệ giác sẽ không ném lời giữa giông gió. Thế nên, lần sau, nếu có ai đó buông lời tổn thương bạn, nói sai về bạn, thậm chí cố gắng lôi bạn vào một cuộc tranh cãi, hãy tự hỏi, mình có thật sự cần phải nói điều này không? Mình nói ra có giúp lòng mình an hơn không? Nếu câu trả lời là không, vậy thì hãy mỉm cười, quay lưng và bước tiếp. Vì có đôi khi, sự im lặng là tiếng nói của bậc trí tuệ. Hay là tự tin thì yên lặng, bất an thì ồn ào. Bạn có để ý không? Người tự tin thật sự lúc nào cũng rất điềm tĩnh. Họ không cần phải hơn thua trong từng lời nói. Họ không cần phải khoe khoang, cũng chẳng cần tìm cách thu hút sự chú ý. Chỉ cần họ xuất hiện, bạn đã thấy một năng lượng vững vàng, trầm ổn lan tỏa. Không ồn ào, không phô trương, chỉ là đủ đầy. Ngược lại, người lo lắng, bất an thường nói rất nhiều, nói lớn, cười gượng, tranh cãi, lý sự. Họ tưởng rằng sự ồn ào sẽ làm người khác tin tưởng họ, lắng nghe họ. Nhưng sâu trong những âm thanh ấy là một khoảng trống rất lớn cần được lấp đầy. Người tự tin không cần phải chứng minh. Người an yên không cần phải biện minh. Bởi họ hiểu rằng sự vững vàng thật sự không đến từ lời nói, mà đến từ sự hiện diện, từ ánh mắt sâu, từ hơi thở chậm, từ cách họ bước đi giữa đời, không vội vã. Có một câu nói rất hay: sư tử không cần rống lên để chứng tỏ nó là chúa Sơn Lâm. Cũng như vậy, người thực sự có giá trị sẽ để sự im lặng và hành động nói thay lời. Bạn sẽ dễ dàng nhận ra điều này trong đời sống thường nhật. Người có năng lực thật sự thường không than vãn. Người có trải nghiệm thật sự thường không tranh cãi. Người đang hạnh phúc thường không khoe khoang. Và người thật sự yêu thương bạn thường không cần nói nhiều. Im lặng không phải là thua. Im lặng là đang lắng nghe chính mình. Giữa một thế giới ồn ào của mạng xã hội, tin tức, lời ra tiếng vào, giữ được cho mình một khoảng lặng là giữ được cội rễ bình an. Và chỉ khi bạn dừng lại, lặng im, bạn mới nghe được tiếng nói thật nhất trong lòng mình. Người càng nói nhiều, càng dễ rối loạn bên trong. Người càng im lặng đúng lúc, càng vững chãi bên trong. Thế nên, nếu một ngày bạn bị ai đó hiểu lầm, nếu có người công kích bạn, phán xét bạn, đừng vội đáp trả. Hãy hít một hơi sâu và tự hỏi, mình im lặng vì yếu đuối hay vì mình biết mình là ai? Câu trả lời thường là bạn im lặng vì bạn không còn cần phải chứng minh gì nữa. Im lặng là một nghệ thuật, và người tự tin thật sự là người biết dùng sự im lặng để giữ phẩm giá, giữ trí tuệ và giữ bình an cho chính mình. Bởi lẽ càng vững, càng trầm, càng mạnh, càng nhẹ, càng không, càng lặng. Ba là nước sâu chảy chậm, người sâu sắc nói ít. Bạn đã bao giờ ngồi bên một con sông lớn chưa? Không ồn ào, không vội vã, dòng nước lặng lẽ trôi, như thể đang trầm tư về những điều không thể nói bằng lời. Một dòng suối nhỏ thì róc rách va vào đá, xô vào cỏ và tạo nên âm thanh.
Còn một dòng sông sâu lại chảy chậm, chảy êm và hầu như không nghe thấy gì ngoài sự lặng thinh. Con người cũng vậy. Người càng sống nhiều, càng lặng. Người càng từng trải, càng bớt lời. Người càng có chiều sâu trong tâm hồn, càng chọn cách hiện diện thay vì giải thích. Có một hiện tượng rất thú vị. Người mới học thường hay nói nhiều vì muốn chứng tỏ, vì sợ người khác không biết mình biết, vì nghĩ rằng càng nói nhiều càng được tôn trọng. Nhưng rồi, sau đủ trải nghiệm, đủ thất vọng, đủ va vấp, bạn bắt đầu nhận ra một điều: không phải điều gì biết cũng cần nói, không phải ai cũng xứng đáng để mình chia sẻ, và không phải mọi lúc lời nói là con đường dẫn đến hiểu biết. Người sâu sắc không nói nhiều, không phải vì họ không có gì để nói, mà vì họ biết nói nhiều chưa chắc đã khiến người khác hiểu, nhưng chắc chắn sẽ khiến mình hao tổn. Mỗi lời nói là một hạt giống được gieo vào thế giới. Người nông cạn thì gieo bừa bãi, người sâu sắc thì lựa thời điểm, chọn cách nói, và đôi khi chọn không nói gì cả. Không nói không có nghĩa là không biết, không phản ứng không có nghĩa là không cảm nhận, mà là vì họ đã hiểu rằng im lặng đúng lúc là một dạng cao nhất của trí tuệ. Chậm lại một nhịp là một cách giữ cho tâm không trôi lạc. Nói ít một câu là giữ cho đời bớt một cơn sóng. Bạn hãy để ý, người khiến bạn cảm thấy bình an thường là người không nói quá nhiều. Họ lắng nghe nhiều hơn, họ chia sẻ, họ quan sát trước khi phản hồi. Họ chọn lọc lời nói như thể đang chọn hạt giống cho một khu vườn quý giá. Người như thế không làm bạn mệt, không làm bạn thấy phải cố gắng, mà khiến bạn muốn trở thành một phiên bản tốt hơn chỉ vì họ hiện diện. Có một câu nói rất hay trong đạo Phật: khẩu nghiệp là con đường nhanh nhất để mất phước. Mỗi lời nói thiếu kiểm soát là một mũi tên bắn ra, không lấy lại được. Người sâu sắc hiểu điều này nên họ giữ lời, giữ để không làm đau ai, giữ để không làm tổn phước mình, giữ để lòng được yên. Có những người khi bạn hỏi họ chỉ cười, khi bạn nổi nóng họ vẫn bình thản, khi bạn thách thức họ chọn im lặng. Không phải vì họ ngại đối đầu, không phải vì họ không dám nói, mà là vì họ đã học được một bài học rất đắt giá. Không ai thắng khi tranh cãi, không ai yên khi lời lẽ vượt khỏi giới hạn của lòng từ. Người sâu sắc thường không cần nói ra lý tưởng sống, vì bạn sẽ thấy lý tưởng đó qua cách họ sống. Bạn sẽ thấy sự tử tế qua ánh mắt họ. Bạn sẽ cảm nhận sự vững chãi qua từng cử chỉ. Bạn sẽ được chữa lành không phải bằng lời khuyên, mà bằng sự hiện diện của họ. Trong một thế giới nơi người ta đua nhau lên tiếng, thể hiện, chứng tỏ, người chọn im lặng, chọn làm, chọn sống sâu là người đang đi con đường của nội lực. Đó là con đường của nước sâu. Không cần ồn ào nhưng đầy sức mạnh, không cần nhanh nhưng rất vững vàng, không cần phải ai cũng hiểu nhưng đủ để thay đổi những ai có duyên chạm đến. Vậy nên nếu bạn là người ít nói, đừng thấy mình lạc lõng. Nếu bạn đang sống chậm, đừng sợ bị bỏ lại. Nếu bạn chọn im lặng khi ai đó tranh cãi, công kích, hiểu lầm, đừng lo mình yếu thế. Vì im lặng của bạn chính là lời khẳng định vững chãi nhất cho bản lĩnh. Vì chậm rãi của bạn chính là cách bạn giữ mình không bị cuốn đi trong một thế giới vội vàng. Và vì nói ít không phải vì không có gì để nói, mà vì bạn đang lắng nghe chính mình. Nước sâu chảy chậm. Người sâu sắc nói ít, nhưng sống rất thật, rất tĩnh, rất sâu. 4 là nghe nhiều, biết nhiều, nói ít. Có một sự thật không mấy ai để ý. Những người sâu sắc nhất không phải là người nói giỏi, mà là người biết lắng nghe. Họ không nói nhiều, nhưng khi cất lời, ai cũng im lặng lắng nghe họ. Người trưởng thành thật sự không cần chứng minh mình bằng lời. Họ không cần nói thật nhanh, thật nhiều, thật hoa mỹ để giành phần thắng trong một cuộc trò chuyện. Bởi họ hiểu rằng người nói giỏi có thể khiến người khác gật đầu, nhưng người lắng nghe giỏi mới thực sự chạm được vào tâm hồn. Nghe nhiều là nền tảng của hiểu biết. Một người có trí tuệ, trước khi nói, họ luôn lắng nghe. Họ nghe người khác để hiểu góc nhìn không phải của mình. Họ nghe chính mình để hiểu cảm xúc và động cơ bên trong. Họ nghe cuộc đời qua từng biến động, từng nỗi đau,
từng niềm vui để trưởng thành. Nghe không đơn thuần là im lặng khi người khác nói, mà là mở lòng, buông phán xét, lắng trọn vẹn. Đó là khi bạn không chờ đến lượt mình nói, mà thực sự để tâm đến từng lời người khác chia sẻ. Trong một thế giới mà ai cũng muốn được nghe thấy, người biết lắng nghe một cách khiêm tốn chính là người tỏa sáng bằng một vẻ đẹp rất yên lặng nhưng đầy cuốn hút. Biết nhiều không có nghĩa là phải nói ra hết. Khi bạn thực sự biết, bạn không cần khoe điều đó. Bạn không cần liệt kê những thành tựu, không cần tranh cãi để chứng minh mình đúng. Vì bạn hiểu rằng kiến thức chỉ có giá trị khi nó được dùng đúng lúc, đúng cách, đúng người. Người biết nhiều nhưng ít nói là người đang giữ năng lượng cho điều quan trọng hơn: hành động. Họ dành thời gian để quan sát, để phân tích, để chiêm nghiệm. Họ không hấp tấp, không phán xét, không tạt vào câu chuyện đời người khác bằng những nhận định vội vàng. Bởi họ hiểu rằng người vội phán xét là người chưa đủ thấu cảm. Người nói chưa đúng lúc là đang đánh rơi sự tôn trọng của người khác. Nói ít là lựa chọn của người có nội lực, có một vẻ đẹp rất lặng lẽ nhưng rất mạnh mẽ, nơi người biết chọn lựa từng lời mình nói ra. Không phải vì họ thiếu tự tin, không phải vì họ không có chính kiến, mà vì họ biết rằng mỗi lời nói ra là một hành động. Mỗi chữ mình thốt lên đều gieo vào người khác một tác động. Người nói ít không phải là người lạnh nhạt, mà là người cẩn trọng, người sâu sắc biết rằng lời nói có thể chữa lành nhưng cũng có thể làm tổn thương. Vì vậy, họ sẽ không nói cho thỏa mà nói để nâng đỡ, không nói để hơn thua mà nói để gỡ rối, không nói để được khen mà nói để gieo hạt bình yên. Lắng nghe là một loại trí tuệ, im lặng là một dạng từ bi, và nói đúng lúc là nghệ thuật sống của người từng trải. Trong cuộc đời này không thiếu người nói hay, nhưng người nói có chiều sâu là người biết im lặng đúng lúc. Họ có thể ngồi trong một cuộc họp suốt 1 tiếng đồng hồ, không nói gì, chỉ lắng nghe, ghi nhận. Và rồi, khi họ mở lời, cả căn phòng dừng lại để nghe họ nói. Vì lời họ nói không phải là lý thuyết, mà là đúc kết của kinh nghiệm, chiều sâu và sự thấu cảm. Hãy thử nghĩ về một người khiến bạn nể trọng trong đời. Có lẽ đó không phải là người nói nhiều nhất, mà là người luôn khiến bạn cảm thấy bình yên mỗi khi họ hiện diện. Họ không nói quá nhiều về thành công của mình, nhưng bạn luôn cảm thấy họ có điều gì đó rất vững chãi. Vững trong ánh mắt, vững trong nụ cười, vững trong cách họ im lặng khi người khác nổi nóng, và vững trong cách họ chia sẻ ngắn gọn, đủ mà sâu. Vậy nên, nếu bạn là người ít nói, đừng vội thay đổi để hòa nhập. Nếu bạn thích nghe, đừng thấy mình lạc lõng giữa đám đông ồn ào. Nếu bạn đang học cách chọn lọc lời nói, thì bạn đang đi đúng hướng của trí tuệ. Hãy cứ tiếp tục lắng nghe để hiểu, tiếp tục học hỏi để biết, và tiếp tục nói ít để mỗi lời mình thốt ra đều có ý nghĩa. Vì sau tất cả, người thực sự khôn ngoan là người nghe nhiều, biết nhiều, nhưng nói ít. Và khi họ nói, cả thế giới sẽ dừng lại để lắng nghe. 5 là càng nói nhiều càng tự ràng buộc. Có bao giờ bạn nói ra một điều gì đó chỉ vì cảm xúc nhất thời, rồi sau đó phải dằn vặt rất lâu? Có bao giờ một lời nói không đúng lúc, không đúng nơi lại trở thành cánh cửa, khép lại một mối quan hệ quý giá? Chúng ta ai rồi cũng từng trải qua những giây phút như thế, nơi mà một lời nói thừa ra, sai đi, vội vàng đã tự biến thành xiềng xích, ràng buộc chính mình. Lời nói như một mũi tên bắn ra từ cung. Một khi buông lời, bạn không thể thu lại. Một khi ai đó nghe thấy, dù bạn có giải thích đến đâu, vết cứa vẫn còn đó. Và điều tàn nhẫn nhất của lời nói là một lời nói đúng lúc có thể cứu một người, một lời nói sai có thể giết chết một mối quan hệ. Càng trưởng thành, người ta càng sợ lời mình nói ra. Không phải vì họ yếu đuối, mà vì họ hiểu lời nói là một dạng nghiệp. Nói đúng tích đức, nói sai chuốc họa. Càng nói nhiều càng dễ sơ suất. Người nói nhiều không phải lúc nào cũng là người hiểu nhiều. Đôi khi, vì muốn thể hiện, vì muốn chứng tỏ, vì không chịu thua, ta nói ra quá nhiều. Và chính những lúc như thế, ta đánh mất đi sự tĩnh tại và cả phước báu của chính mình. Người biết giới hạn lời nói là người đang gìn giữ tâm mình
như một mặt hồ phẳng lặng. Họ không buông lời tùy tiện. Họ không nói chỉ để lấp khoảng trống. Họ không dùng lời để hơn thua. Bởi họ hiểu rằng càng nói nhiều, càng để lộ tâm mình. Càng để lộ tâm, càng dễ bị tổn thương. Lời nói như con dao hai lưỡi. Một lời nói có thể nâng người khác lên, cũng có thể đẩy họ xuống vực sâu. Và thường, người bị tổn thương nhất lại chính là người nói ra. Khi ta nói ra điều gì, từ sự nóng giận, từ nỗi buồn, từ lòng đố kỵ, thì chính ta là người đầu tiên phải trả giá cho cảm xúc đó. Cảm giác hối hận, ray rứt, mất mát thường đến sau vài phút bốc đồng. Và có những lời nói sai khiến người nghe không còn quay lại nữa. Hãy nhớ, lời xin lỗi có thể nói ra, nhưng lòng tin một khi đã rạn thì không thể lành như ban đầu. Người khôn ngoan không nói để xả, mà nói để giải. Có người nói để trút giận, có người nói để chứng minh mình đúng, có người nói để được an ủi. Nhưng người khôn ngoan, họ không nói để xả, mà nói để giải. Nghĩa là lời họ nói ra luôn có mục đích chữa lành. Họ không để lời mình là dao, mà là cầu nối. Họ im lặng khi cần, họ nói khi phải. Và mỗi lời họ cất lên đều như một nhát chạm nhẹ vào lòng người, vừa đủ mà sâu. Biết im lặng là biết bảo vệ chính mình. Bạn không cần phải giải thích mọi thứ. Bạn không cần phải nói hết tất cả. Bạn không cần phải dốc lòng với ai không đủ thấu cảm. Có những điều giữ trong tim sẽ an toàn hơn là đem ra giữa miệng lưỡi thế gian. Có những lúc im lặng không phải là trốn tránh, mà là đang chữa lành. Người nói ít không phải là người yếu thế, mà là người hiểu giới hạn của lời nói. Họ không đem chuyện mình rao giảng khắp nơi. Họ không dùng lời để thao túng người khác. Họ chỉ nói khi thấy lời nói đó thực sự có ích cho người nghe và cho chính họ. Lời nói là nhân gieo vào vũ trụ. Mỗi câu bạn nói ra là một hạt giống. Nó có thể lớn lên thành một bông hoa an lành, hoặc một bụi gai đầy đau đớn. Tất cả tùy thuộc vào ý niệm khởi sinh ra lời nói ấy. Người càng ý thức về lời nói, càng sống sâu sắc. Người càng ít nói điều vô ích, càng giữ được năng lượng sống mạnh mẽ. Bởi năng lượng trong từng lời nói chính là sự phản ánh nội tâm. Cuối cùng, bạn không cần phải nói cho tất cả mọi người hiểu bạn. Bạn chỉ cần nói đúng điều cần nói với đúng người, vào đúng lúc. Còn lại, hãy để sự trầm lặng nâng đỡ phẩm hạnh của mình. Vì thế gian này vốn ồn ào, người biết im lặng chính là người tỏa ra ánh sáng tinh tế nhất. Không chói lóa, nhưng đủ để làm dịu cả một tâm hồn đang mỏi mệt. Càng nói nhiều, càng tự ràng buộc. Càng im lặng đúng lúc, càng tự do trong tâm. Và đó là nghệ thuật sống của những người đã đi qua nắng gió và chọn cách bình yên bằng sự tiết chế nơi đầu môi. Đến một độ tuổi nào đó, bạn sẽ thôi khao khát được chứng minh. Bạn sẽ không còn muốn hơn thua trong từng lời đối đáp, không còn cần phải luôn đúng trong mắt người khác, và không còn nôn nóng giải thích mình là ai, mình đang làm gì và vì sao lại chọn con đường mình đi. Bạn sẽ nhận ra không phải nói nhiều là khôn ngoan, mà là biết giữ sự im lặng đúng lúc mới là dấu hiệu của một người đã thật sự trưởng thành. Trí tuệ đến cùng sự lặng yên. Có những người bước vào căn phòng là thu hút tất cả ánh nhìn, không cần nói một lời nào, chỉ bằng khí chất, bằng sự an tĩnh, bằng một ánh mắt đầy thấu cảm. Bởi họ không cần lời nói để thể hiện bản thân. Họ đã để trải nghiệm sống và cách họ đối xử với mọi người lên tiếng thay mình. Người biết nhiều thật sự càng ít khi tranh luận. Không phải họ không có lý lẽ, mà bởi họ biết lý lẽ không bao giờ chiến thắng được định kiến. Và người không muốn hiểu thì có nói cả 100 lần cũng chỉ là vô ích. Họ chọn im lặng không phải vì yếu thế, mà vì họ hiểu rằng sự khôn ngoan thật sự là biết tiết chế, không phải phô bày. Im lặng là biểu hiện của sức mạnh nội tâm. Thế gian ngày càng ồn ào, mạng xã hội, cuộc sống, những mối quan hệ ngày càng nhiều lời. Ai cũng muốn nói, muốn thể hiện, muốn được chú ý. Thế nên, người biết im lặng đúng lúc trở nên quý hiếm, như một khoảng trời xanh trong thành phố đầy khói bụi. Im lặng không phải là thua cuộc. Im lặng là biểu hiện của một sức mạnh nội tâm đã trưởng thành. Bạn đủ hiểu chính mình để không cần người khác phải công nhận. Bạn đủ mạnh mẽ
để không phản ứng theo bản năng mà hành động theo lý trí. Và bạn đủ yêu thương bản thân để không phí năng lượng vào những điều không xứng đáng. Thời gian là câu trả lời chính xác nhất. Người khôn ngoan không vội vàng. Họ không hấp tấp phản ứng khi bị hiểu lầm, không nóng nảy giải thích khi bị đánh giá sai. Họ hiểu rằng thời gian luôn là người bạn trung thành nhất của sự thật. Những điều bạn không cần phải nói rồi sẽ tự sáng rõ. Những gì bạn đã âm thầm làm sẽ tự mình kết quả. Và ai thật lòng với bạn sẽ tự khắc nhận ra con người bạn, không cần bạn phải tô vẽ. Hành động nói thay lời. Một người càng trưởng thành càng ít hứa hẹn. Họ không nói nhiều về ước mơ, về dự định, về công việc. Họ cứ lặng lẽ làm. Họ để kết quả lên tiếng. Họ để ánh mắt người khác thay cho tràng vỗ tay tự tạo. Và khi ai đó hỏi, họ chỉ cười nhẹ. Tôi vẫn đang học, đang làm và đang sống tử tế từng ngày. Thế thôi, đủ rồi. Trái tim dẫn dắt. Không phải cái tôi sự khôn ngoan không nằm ở lượng kiến thức bạn có, mà nằm ở cách bạn sử dụng kiến thức ấy để yêu thương, chứ không để điều khiển. Người khôn ngoan không để cái tôi đẩy họ vào những cuộc tranh luận vô ích, không để cái tôi lấn át lòng nhân ái, không để sự hơn thua che mờ sự thấu cảm. Họ sống bằng trái tim đủ rộng để hiểu người và đủ mềm để tha thứ. Họ chọn bước đi với ánh sáng bên trong thay vì chạy theo sự công nhận bên ngoài. Kết lại bằng một khoảng lặng. Đến một độ tuổi nào đó, bạn sẽ chọn ở lại với sự im lặng. Không phải bạn không còn gì để nói, mà là bạn hiểu. Điều sâu sắc nhất trong cuộc đời thường không thể nói bằng lời. Và bạn sẽ nhận ra một ánh mắt, một hành động tử tế, một sự hiện diện thấu hiểu còn có sức lay động hơn cả 100.000 lời hoa mỹ. Bạn không cần phải nói nhiều để chứng tỏ bạn là ai. Chỉ cần sống thật tử tế, thật vững vàng, và để cuộc đời tự kể lại câu chuyện của bạn. Người biết nhiều không khoe, người vững vàng không hơn thua, người từng trải không cần nói nhiều. Họ chọn im lặng như một đóa sen tỏa hương mà không ồn ào. Và đó là thứ trí tuệ dịu dàng nhất